Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Khâu nhục là một trong những món ngon nổi tiếng của người Hoa, nhận được công thức từ anh Phi Hùng nên Diễm chia sẻ cách làm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Cách làm khâu nhục thì cũng không quá khó, quan trọng là cái gia vị ướp làm sao cho thịt thiệt là thơm. Và miếng thịt sau khi mà mình hấp xong á, da sẽ lên màu thật đẹp. Món khâu nhục này mình có thể ăn chung với cơm như một bữa cơm bình thường, hoặc là ăn chung với xôi, rất là ngon. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món khâu nhục với Diễm nha. Thịt để làm thì mình sẽ mua thịt ba rọi. Thịt thì Diễm thấy mình không có nên lựa cái thịt nhiều mỡ quá thì ăn sẽ dễ ngán. Cái miếng thịt này Diễm thấy rất là ngon nè, cái mỡ cũng không quá nhiều và xen kẽ vào đó là cái lớp thịt. Dưới công thức này mình cần 1,5 kg nha. Thịt sau khi mà mình rửa và mình cạo da cho sạch thì bây giờ cái miếng thịt này nó to đó, vì vậy Diễm sẽ chia nó ra làm 3, nhưng mà mình chỉ cắt xuống tí xíu thôi. Đó, như vậy đừng có cắt xuyên qua da nha. Mình cắt làm 3 như vậy thì sau khi mà mình nướng xong mình sẽ cắt luôn thành từng cái miếng nhỏ, nó dễ dàng hơn. Sau khi chia thịt xong thì mình đi làm cái gia vị để mình ướp. Diễm có một tép tỏi, Diễm cân khoảng 4 gram. Bây giờ mình giã cái tỏi này ra cho nó dập nha, nó dập và nó nhuyễn luôn. Như vậy khi mà mình ướp thì nó sẽ thơm hơn. Diễm có 1 muỗng canh nước tương, cái này mình dùng nước tương chấm loại lạc ha. Tiếp theo là 1/2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, Diễm cân là 1 gram. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này. Rồi mình trộn cái gia vị này lên cho nó thiệt là đều nha. Rồi mình sẽ ướp vào trong miếng thịt. Đeo bao tay vào và mình sẽ thoa cái gia vị này cho nó thiệt là đều vào trong cái miếng thịt. Lưu ý là chỉ là vào trong phần thịt thôi, mình không có ướp vào phần da nha. Đó, mình ướp và mình massage, mình thấy nó thấm đều hết là được. Mình lật miếng da lên trở lại, rồi bây giờ mình lau cho khô nha, nếu mà nó có dính cái phần gia vị hoặc là nước đó. Rồi bây giờ mình sẽ có 2 cách để mình sơ chế cái miếng thịt này. Cách thứ nhất là mình sẽ cho vào trong cái chảo dầu nóng để mình chiên cho cái da nó phồng. Còn Diễm không thích chiên tại chiên dầu nhiều thì Diễm sẽ để cho cái da này nó khô. Diễm cất vào trong tủ lạnh 1 ngày ha. Da khô thì Diễm sẽ mang ra Diễm nướng như là mình làm heo quay vậy đó. Đây là miếng thịt mà Diễm đã để trong tủ lạnh được 24 tiếng. Thật ra cái da nó cũng chưa khô lắm đâu. Nếu mà mình để 2 ngày thì nó càng khô hơn. Nhưng mà Diễm thấy mình để 1 ngày cũng đủ rồi. Bây giờ mình sẽ lấy một cái tờ giấy nhôm đó, to ha, mình gấp nó lại làm đôi. Để khi mà mình nướng thịt miếng thịt nó không có bị khô. Cái khuyết điểm của cái cách nướng là dễ làm cho thịt nó bị khô và cái da nó phồng trong khi cách chiên thì lại dễ dàng hơn. Nhưng mà mình không thích chiên thì mình có thể áp dụng cách nướng. Để miếng thịt vào và bây giờ mình cứ xếp cái tờ giấy nhôm này cho nó vừa vặn với lại miếng thịt là được. Mình che cái phần thịt lại ha, mình chỉ chừa cái phần da lên thôi. Cái cách nướng thịt này thì mình chỉ áp dụng để gia đình mình ăn. Còn nếu mà mình kinh doanh thì Diễm thấy mình nên dùng cái cách chiên nó vừa nhanh và tiện lợi hơn. Rồi bây giờ mình mang thịt mình đi nướng nha. Mình làm nóng cái lò nướng trước. Diễm để miếng thịt ở rãnh giữa của lò và mình sẽ nướng nhiệt có quạt. Nhiệt độ là 120 độ C, 248 độ F trong khoảng thời gian là 30 phút. Mình bật nhiệt quạt như vậy để cho cái hơi quạt nó thổi cái da nó khô hơn thì khi mà mình nướng nó sẽ dễ phồng hơn. Sau 30 phút thì mình sẽ lấy miếng thịt ra. Để bây giờ nếu mà mình có cái dụng cụ như Diễm nè thì mình sẽ đâm lỗ. Cái này thì Diễm thấy đâm cũng không có dễ đâu. Mình có thể dùng cái cây xiên thịt đó, mình đâm Diễm giờ thấy dễ dàng hơn. Mình đâm lỗ đều như vậy để khi mà mình nướng cái miếng da nó không có bị phồng lên, nó tách khỏi miếng thịt thì lúc mà mình cắt hoặc là mình hấp nó không có được đẹp. Mình tiếp tục mình cho vô lò nướng và mình để ở rãnh giữa của lò luôn. Lúc này Diễm sẽ bật cái nhiệt độ là 250 độ C, 482 độ F, 2 lửa trên dưới và không có bật quạt nha. Lưu ý là mình sẽ không bật quạt, tại vì mình bật quạt sẽ làm cho cái da nó phồng lên. Và mình sẽ nướng trong khoảng thời gian từ 20 cho tới 30 phút. Mình nên canh nha, mình thấy da nó nổ phồng lên hết là mình lấy ra được. Nếu mà mình thấy da nó phồng lên to thiệt to thì mình nên xiên một cái lỗ vô đó cho cái da nó xẹp xuống đó.
Cái miếng thịt chỗ nào mà nó bị cháy á, thì mình cứ lấy dao mình cạo cái phần cháy đi nha, không có sao hết. Để bây giờ cái miếng da này nó rất là cứng, vì vậy khi mà mình cắt á, nó dễ bị nứt hoặc bị bể. Vì vậy á, Diễm sẽ cho vào trong cái khay này và mình cho nước và mình ngâm. Đó, mình lật cái mặt da xuống. Mình cho cái lượng nước làm sao vừa đủ ngập da thôi nha. Và Diễm lưu ý là nước nóng ha, tức là Diễm nấu nước sôi á 1/2 và Diễm cho thêm 1/2 nước lạnh nữa là nó được nước nóng rồi mình ngâm cái da này cho nó mềm. Mình ngâm trong khoảng thời gian là 60 phút nha. Sau 60 phút thì mình thấy cái phần da này nó đã mềm. Rồi bây giờ mình cắt thịt ra thành từng miếng nhỏ ha. Cái miếng thịt mình chia làm 3 thì mình cứ cắt ra làm 3 rồi mình cắt ra thành từng miếng mỏng thôi. Độ dày của miếng thịt thì nó cỡ như là một cái ngón tay trỏ của mình là được. Đó, để Diễm cầm cho mình xem, như vậy ha. Vậy là mình đã sơ chế xong phần thịt rồi. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu tiếp theo. Một trong những nguyên liệu làm nên cái mùi đặc trưng của cái món khâu nhục này chính là cái cải mùi xôi. Mình cần 200g. Cái cải này thì Diễm mua ở Việt Nam nha, trong chợ Bình Tây. Nếu mà mình không biết mua ở đâu thì mình cứ lên internet mình gõ cải mùi xôi nấu khâu nhục là sẽ thấy liền à. Cải này khi mà sơ chế thì mình sẽ cắt bỏ một phần cuống nó trên, tại cái này nó hơi cứng nè. Rồi mình cắt ra thành từng miếng nhỏ ha. Diễm thì Diễm thích ăn cái cải nó còn dai, nó giòn, như vậy Diễm cắt hơi to. Anh Hùng thì nói mình nên cắt nhuyễn hơn tí xíu. Cái này là tùy mình thích nha. Sau khi cắt xong thì mình sẽ mang đi rửa. Cái cải này Diễm lưu ý là nó rất là dơ. Và khi mà mình rửa mình nên rửa từ 4 cho tới 5 lần nước, cho tới khi mình thấy cái nước nó sạch luôn. Và nếu mà sau khi rửa xong mình ăn thử mình thấy nó mặn đó thì mình nên ngâm nước từ 15 cho tới 30 phút cho nó bớt mặn đi, như vậy nó sẽ ngon hơn. Đó, Diễm rửa tới khi mà Diễm thấy nước nó trong, rồi mình vắt cho nó ráo nha. Sau khi vắt ráo xong thì mình sẽ tơi cái cải này ra, để lúc mà mình cho vào trong chảo mình xào được dễ dàng hơn. Đó, tơi ra như vậy. Rồi mình mang mình đi xào luôn ha. Bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình để lửa lớn và mình đợi dầu nóng. Khi mà dầu nóng rồi thì mình sẽ cho liền cái cải vào. Rồi mình nêm vào đây 10g đường. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Mình để cái lửa lớn rồi bây giờ mình xào cho cái cải này nó thơm ha. Thời gian cũng rất là nhanh, khoảng chừng 2 cho tới 3 phút à. Do mình để lửa lớn đó, vì vậy mình đảo thiệt là đều nha. Khi mình thấy thiệt là thơm và cái cải nó bóng nó mướt như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Và mình cho cải vào chung với thịt để mình lấy cái chảo mình làm nước sốt. Đặt lại chảo lên bếp Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 15g tỏi mình băm nhuyễn. Rồi mình để cái lửa trung bình thôi nha. Rồi bây giờ mình xào cho tỏi nó vừa thơm. Lưu ý là chỉ xào cho tỏi thơm thôi, không có vàng ha, vàng nó dễ bị đắng. Khi tỏi vừa thơm thì Diễm cho vào 15g chao đỏ là 2 viên như vậy. Chao đỏ thì Diễm dùng cái hiệu này. Chao đỏ và chao trắng cái mùi vị nó khác nhau nhiều, vì vậy mình không có nên thay thế chao đỏ bằng chao trắng nha. Rồi bây giờ mình tán cái chao ra cho nó nhuyễn nè, mình xào với tỏi, lúc này mình sẽ thấy rất là thơm. Đó, khi mà mình thấy nó đã đều và nó thơm thì bây giờ mình tiếp tục mình cho những cái nguyên liệu khác vào. Đầu tiên Diễm có 50g sốt xá xíu. Theo công thức của anh Phi Hùng thì sẽ cho 1/2 muỗng canh tương chu hàu, nhưng mà Diễm không có thì Diễm thay bằng sốt xá xíu. Mình có thêm 30g dầu hào nha. Tiếp theo là 30g nước mắm và 8g hắc xì dầu, tức là nước tương đen á. Diễm dùng hiệu này, cái nước tương đen nó sẽ làm cho khi mà mình cho cái màu đỏ nó sẽ dịu hơn, nó không có bị gắt quá. Mình cho thêm 30g đường, nếu mà mình ăn bột ngọt thì mình cho thêm 4g bột ngọt. 1/2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương và 1/2 muỗng cà phê bột địa liền. Diễm không có bột địa liền nên Diễm không có cho. Mình khuấy cái sốt cho thiệt đều và mình đợi cho nó sôi lên như vậy thì mình cho thêm 90ml nước vào. Rồi mình đợi cho cái hỗn hợp sốt này nó sôi nhẹ thêm khoảng 30 giây là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có nấu lâu quá nha.
nấu lâu thì nó sẽ bị đặc á. Đó, Diễm thấy sôi nhẹ như vậy, mình khuấy đều là mình nhắc khỏi bếp. Và để cho cái màu á, nó sẽ được đẹp hơn thì mình sẽ cho thêm màu đỏ thực phẩm nữa. Cái này là tùy mình chọn nha. Đó, Diễm cho không có nhiều đâu, tí xíu à. Như vậy, chắc khoảng 1/4 muỗng cà phê á. Màu đỏ thực phẩm thì Diễm dùng hiệu này. Và đây là màu thực phẩm đó, vì vậy khi mà mình pha á, mình sẽ thấy cái màu đỏ nó hơi đậm. Nhưng mà lúc mà mình hấp xong á, thì nó sẽ bay đi, nó nhạt chứ nó không có đậm như cái lúc mà mình vừa ướp thịt. Rồi mình cho liền cái hỗn hợp sốt còn nóng này vào chung thau thịt và rau luôn nha. Đeo bao tay vào, bây giờ mình trộn cho cái gia vị nó thấm thiệt là đều. Lúc này thì mình thấy thịt nó còn nóng lắm nè, mình cứ trộn đều cho tới khi mà mình thấy nó nguội hoặc chỉ còn hơi ấm tay thôi thì mình mới cho rượu vào nha. Tại vì nếu mà mình cho rượu vào cái lúc mà nước sốt nó còn quá nóng thì nó sẽ làm bay hơi rượu, không còn thơm nữa. Diễm cho 15g rượu mai quế lộ ha. Rồi mình trộn đều thêm một lần nữa. Và bây giờ mình sẽ để cho thịt nó nghỉ ít nhất là 5 tiếng hoặc là mình để qua đêm càng tốt nha. Như vậy thì miếng thịt nó sẽ thấm thơm hơn. Nếu mà mình ướp thịt qua đêm thì mình cất thịt vào trong tủ lạnh. Đây là thịt mà Diễm đã ướp được 5 tiếng. Tùy ở nhà mình cái xửng hấp to hay nhỏ và mình có cái dụng cụ như thế nào thì Diễm có những cái khuôn nhỏ này. Vì vậy Diễm sẽ chia thịt đều ra. Khi xếp thịt vào khuôn thì mình sẽ để cái da nằm ở dưới. Và xen kẽ giữa những miếng thịt là rau ha. Mình cứ xếp một miếng thịt nè, rồi mình cho một miếng rau vào. Như vậy khi mà mình hấp thì cái thịt nó sẽ thơm hơn rất là nhiều. Với cái lượng thịt này thì Diễm chia ra được 3 cái khuôn lớn và 1 cái khuôn nhỏ. Những cái miếng còn lại thì Diễm xếp lên trên như vậy luôn. Và cái phần nước ướp thịt còn lại thì mình cứ chia đều ra nha. Sau đó mình sẽ mang thịt đi hấp. Tùy mình có thời gian như thế nào thường mình sẽ hấp 3 tiếng rồi mình đợi thịt nguội và mình hấp thêm 2 tiếng nữa. Lúc hấp thì mình sẽ bắt một cái nồi nước sôi ha. Nước sôi nhẹ thì mình sẽ cho cái xửng hấp lên rồi mình hạ xuống lửa trung bình nhỏ ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 5 Diễm hấp và Diễm hấp trong vòng 3 tiếng. Trong 3 tiếng này thì tùy cái chảo nước hoặc cái nồi mình giữ được nước bao nhiêu thì 45 phút Diễm tới Diễm châm nước sôi vô một lần, tránh cho nước nó bị cạn. Sau khi mà mình hấp được 3 tiếng thì mình tắt bếp và mình cứ để cái xửng hấp như vậy nha. Mình đừng có đảo hoặc là trộn thịt lên. Mình để cho thịt nó nguội rồi mình đi mình hấp tiếp 2 tiếng nữa là xong. Đây là thịt mà Diễm đã hấp được 3 tiếng và Diễm hấp hôm qua là 11 giờ đêm vì vậy Diễm để cho nó nguội luôn. Lúc mà nó nguội thì mình thấy cái màu nó không có được đẹp và cái mặt thịt nó hơi khô, nhưng mà không có sao hết. Bây giờ mình tiếp tục mình bắt lên bếp, mình hấp thêm 2 tiếng nữa. Tùy mình thích ăn cái miếng thịt nó thiệt là mềm hay nó có cái độ mềm vừa đủ. Diễm thì Diễm thấy Diễm hấp 1 tiếng là được rồi. Và mình cũng để ở cái lửa trung bình nhỏ nha. Cái cách mà hấp rồi để cho thịt nghỉ như vậy giúp cho cái miếng mỡ nó sẽ mềm và nó mềm tan rất là ngon. Đó, cái này là Diễm hấp thêm được 1 tiếng nữa. Lúc mà mình nhắc ra khỏi bếp, mình nhìn ở đây nó sẽ có một cái lớp dầu và mỡ ở trên và cái lớp nước nữa, thì mình có thể lấy cái nước này ra rồi mình cho lại trên bếp mình sẽ cho thêm tí xíu dầu hào và hắc xì dầu vào để mình làm cho cái nước sốt nó đậm đà, nó sệt hơn, rồi mình rưới lên trên thịt cũng rất là ngon. Diễm thì Diễm thấy cái nước sốt này ngon lắm rồi cho nên Diễm không có nấu thêm lại. Khi ăn thì mình sẽ xếp rau ở dưới rồi mình cho thịt lên trên. Rồi sau đó mình lấy cái nước sốt của thịt chảy ra đó, mình rưới lên. Như vậy là mình đã làm xong món khâu nhục rồi. Khâu nhục này mình ăn nóng ngon nha, ăn chung với xôi nè, chung với cơm nè. Và Diễm cũng thích cái rau kèm theo nữa, đậm đà ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món khâu nhục. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.